chừng quá cái thích miệng. Thấy bắt lên rồi lấy cái đó ra. Rồi em làm. Nó không quay nữa hả? Cầm Đây cầm nha. bật nước mắm. Đổ ra chậu khác đi. Có chậu nhỏ đi gì nữa ngoài đó lấy vô. Em tắt của em hả? Hả? Quay từ. Rồi nói đi. Bật chiên nước mắm nha. Đóng. Đó, đây là một chiên nước mắm nè. Đây là 2 đồng nước trưởng. Đây là một sữa chiên nước mắm, giòn một cây tỏi, hành tỏi. Còn đây là trang trí. Đây là nước mắm. Đừng mặn thấy nữa đi. Cái bếp nó bị mất cái nút. Bằng sử dụng là phải Đó, dùng bếp đó. cái dao. Dao. Đây là trang trí nè. Đó, đẹp chưa? Wow. Quay cao nữa đẹp chứ. Cho một miếng tương ớt. Cái gì đây hả bạn? Cô dưa hả? Mực chiên giòn. Cần. Mình làm nước sốt xong là mình đổ hành với cần vô, ngắm sốt mình bắt đầu mình mới cho mực vào. Món này chưa ai nghĩ ra nha. Món mới của Món cây mới. đò.
bỏ lá càng vô. Lá càng mình bỏ sau cuối cùng. Hấp dẫn rồi. Rác. Đó là mình cho ra dĩa. Đã quá. Ký á hả? Ký á hả? Ký theo tiêu còn ít vậy? Ừ. Sữa mà. Chấm. Được chưa? Nào đi con đi luôn đi, để quay. Nôm lại nôm bên có lên. Bột chiên nước mắm, bột sữa chiên nước mắm.